COVID-19 hôm nay, 40 tỉnh thành ghi nhận ca mắc mới. Ngày 9 tháng 10, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 4.512 ca mắc mới COVID-19 tại 40 tỉnh thành. Trong đó ca mắc tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Tây Ninh đều giảm. Tính từ 17 giờ ngày 8 tháng 10 đến 17 giờ ngày 9 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.513 ca nhiễm mới. Trong đó 1 ca nhập cảnh và 4.512 ca ghi nhận trong nước, giảm 261 ca so với ngày trước đó tại 40 tỉnh, thành phố. Có 2.173 ca trong cộng đồng, trong đó, thành phố Hồ Chí Minh, 1.662, Bình Dương, 820, Đồng Nai, 575, An Giang, 308, Sóc Trăng, 192, Bình Thuận, 122, Kiên Giang, 113, Đắk Lắk, 85, Đồng Tháp, 81, Gia Lai, 65, Long An, 61, Tây Ninh, 57, Cà Mau, 54, Tiền Giang, 44, Khánh Hòa, 41, Hậu Giang, 27, Hà Nam, 24, Quảng Trị, 18, Cần Thơ, 18, Quảng Ngãi, 15, Bà Rịa, Vũng Tàu, 14, Bạc Liêu, 14, Thừa Thiên Huế, 13, Ninh Thuận, 12, Vĩnh Long, 11, Bình Phước, 9, Trà Vinh, 8, Bến Tre, 7, Thanh Hóa, 7, Hà Tĩnh, 6, Lâm Đồng, 5, Bình Định, 5, Quảng Bình, 5, Đắk Nông, 4, Kon Tum, 3, Lào Cai, 2, Phú Thọ, 2, Nam Định, 1, Vĩnh Phúc, 1, Hà Nội, 1, trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 4.700 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 836.134 ca nhiễm, đứng thứ 42 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 8.493 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 831.523 ca, trong đó có 755.622 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 9 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Phòng, Thái Bình, có 10 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Ninh Bình, Bắc Ninh, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lào Cai, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 409.061, Bình Dương 221.300, Đồng Nai 54.327, Long An 33.226, Tiền Giang 14.477. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.319 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 760.801 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.014 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 3.391, thở oxy dòng cao HFNC 788, thở máy không xâm lấn 145, thở máy xâm lấn 668, ECMO 22. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 105 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 74, Bình Dương 18, An Giang 5, Đồng Nai 3, Tiền Giang 2, Tây Ninh 2, Hà Nội 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 119 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 20.442 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 135 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 30 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 8 tháng 10 có 1.055.502 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 51.968.108 liều, trong đó tiêm một mũi là 37.725.480 liều, tiêm mũi 2 là 14.242.628 liều. Trong ngày, Bộ Y tế xây dựng hướng dẫn và kế hoạch triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em 12 đến 17 tuổi.